Ăn cơm sườn chả apply nha. Miếng nước cái ca. Nhìn ngon quá. Rồi tí nước mắm lên nha. Rồi chan lên. Sườn quá trời quá đất cả nha. Đây, miếng sườn nè. Rồi, chả. Đây, làm cái trứng nha. Nè, ăn tí bì ra. Sắp mỡ nè. Đây. Đây. Ủa, bên đây nha. Ngon đấy.